Bóng đêm tràn về, gian nhà vắng lặng, như tiếng sáo trúc vi vu trong đêm lặng lẽ. Thỏa thẻ từng đêm ôi nhớ quá, làm sao quên được dáng xưa qua thời ấy, ngọt ngào rồi trái đắng về đây. Từng thức ăn ta ươm tầm cho đôi ngọng nhà ta, yêu thương quá những lời vật. Ôi cái vô cùng hạnh phúc của bờ kia, ngày lại ngày qua, niềm vui trong đôi ngọng đó, trong miếng ăn thoáng trộn dịu mềm. Ôi tương lai hạnh phúc của đôi đầy thương, trong gai ta đặt lên giọt bánh đó như chiếc vòng đông đưa chờ đợi đôi mắt trẻ thơ nhẹ nhàng như không vơ vơ trong ngày ấy. Trẻ thơ ơi, lạc lõng trong chiếc bàn tay ta buông chặt như rơi xuống ấy, đổ vỡ trong đống lửa vùng tàn. Mơ màng như giấc mộng qua đi, nhặt từng mảnh nhỏ, nếm chặt môi cho đời thêm những đắng cay tủi hổ. Ánh lửa héo quắt từng giọt buồn thay cho cơm canh chờ đợi, rồi thay đi cho giọt sữa đỡ cho con nha. Ôi kiếp đời nắng hót từng tải bôn ba hay, từng giọt nước cơm chắc đó để ngày mai này ta đổi sữa đổi gạo. Hai cái đu đủ rau nhãn lòng trong nồi cơm chờ đợi, mai này ta giữ tiền trong cơm áo gạo tiền, để thấy rằng cái đẹp nhất của trái ngọt thơm lành ngày ấy trên đất quê hương, trên xứ sở muôn đời của tổ tiên. Ôi gió ơi hãy thổi về đi, đêm nay ta ngồi lên nồi cháo những thức ăn mặn mà trên bóng đèn héo hắt đó. Ta tìm trong ánh trăng cho sáng vui đầy trong hồ sen, như hơn thang mênh mang u hoài trong cơn rẽ gọt. Trộm nhìn kia những hạnh phúc của những loài vật, với những lò hoa cô đơn trong đêm buồn đó. Ta thỏ lòng cho nhau sự trắng tinh của màu da tinh nguyên đó, ta sợ sự trắng thóc, sợ biệt ly quá. Bây giờ đang chờ đợi những ngày đẹp, đang ngắm nhìn trong sắc đẹp của thiên thần và dịu dàng trên làn da trắng mềm. Trang ơi hãy sáng lên lửa đi, để đêm nay cho đôi ngọng hưởng trọn những giọt tình yêu thương cho quên đi trong ngày tháng đêm lạnh. Kìa tướng quân ngồi kế bên nhau như tiên ngọng, dịu dàng nhẹ nhàng mơ màng trên đất địa này. Thiên nga ơi, ta muốn đụng nước đó để cùng nàng đêm nay nghe gió thổi. Hãy cùng ta đi, ôi cái hạnh phúc vô bờ đó đến ta từ bao giờ. Tạo hóa cho ta những loài vật có cánh biết bay, và ta hãy tắm những hồ sen nhẹ nhàng mơ màng, để rồi ta nhịp chọn những tình yêu muôn phận. Tạo hóa ơi, ta thấy cái đẹp nhẹ nhàng quá, cho ta hôn đi nhé, cho hôn bờ môi nhỏ đi, nàng ơi, tỏ lòng đi, để khắp giờ cho chàng mãi nguyện đôi lòng son sắc một đời. Ôi, kiếp xưa thiên nga cộng trời, nay dương thế đời dân gian cho là ngọng. Nhưng ta sợ kìa, ao hồ sen nhẹ nhàng còn lá gót hương bay, tỏ nguyện đất trời, cho chuyển động nhẹ trong thân xác quá, làm cho ta lai chỉ cái đẹp xinh xinh giữ mãi đến bao giờ. Nàng ơi, đêm nay ngắm nhìn và ta cùng nàng hơn thang mênh mang, để hưởng gọn một đêm căng thanh gió mát.
Hòa bóng đêm những tàn dần sau ánh trăng rọi sáng. Và những điều gì đó cũng như những trăng hơ vi vu sáu thúc điện thoại mênh mang. Và những cho đôi biên ương nhẹ nhàng trên hồ nước, trên đất địa cũng không gian như tiếng côn trùng thỏa thẻ, như ủng hộ, như đồng thuận với tất cả những sự hạnh phúc tuyệt vời của tạo hóa. Cái đẹp vô ngần đó, loài vật ơi, sinh vật ơi, tất cả ta cùng tìm đến tình yêu. Nhưng rồi điều gì xảy ra? Không đúng đêm đó bỗng hiện ra kẻ trộm. Ôi, đạo tặc đó đã cướp đi tràn ngọn lực, không gian như giấu mình tỉnh giấc. Và tiếng chó sủa ngoài kia đang sủa từng hồi, tiếng khóc than cho thiên ngỗng nghẹn lời càng dần về bóng tối. Cô chủ đó chợt giật mình tỉnh giấc, chợt bật dậy trong cơn mê tỉnh, bồi hồi và quay ra cánh cửa. Ôi, kẻ gian ơi, ngươi đã cướp gẫm ta rồi. Nghe tiếng thét đó, ai tìm ai réo rồi. Bừng tỉnh lại, đêm về ngập lối, biết tìm đâu trong ánh sáng mơ hồ. Ngỗng ơi, ngươi ở đâu, nơi nào, hãy cứ lên đi nhé, để cho ta không buồn, không khóc. Tiếng côn trùng cùng dễ những tiếng khóc, và ngỗng hơn hang mênh mang cô độc đón chờ. Nhẹ nhàng đâu như những khung cảnh bơ vơ. Chàng hỡi, chàng đi đâu? Phải ai đã cướp chàng? Ta đứng lặng, ta khóc hang bên bờ rau muống. Và ánh sáng kia như di chớp từng hồi. Và rồi ánh sáng đó, ngọn đuốc đó để tìm ngỗng ơi, ngỗng. Bây giờ ngươi ở đâu? Hãy về đây đi. Ta thức trọn cả đêm nay. Kỳ diệu, quyền khổ quá, có những điều kỳ lạ quá. Ôi, giấc mộng đêm vàng, ngọn lửa mơ màng, nhẹ nhàng. Ôi, ta tìm được ngỗng rồi. Ngỗng ơi, sao ngươi về được vậy? Ta ôm chặt vào lòng tê tái, những dòng nước mắt như hồ sen nhẹ nhàng tươi sáng bật dậy đêm nay. Ôi, tiếng côn trùng như quên đã đắng cay, rồi réo rọi từng đàn, nghe ngỗng đang khóc và ý ấy từ xa vọng lại. Dũng cảm hai, ngươi đã tháo chạy, ngươi đã về đây, về với ta nơi hồ sen.
và nơi điên điện đời chờ. Tình yêu ơi muôn vật muôn đời, chờ đợi mãi nay hạnh phúc trở về đoàn tụ. Đây cô chủ đã đem về cho ngươi rồi đó. Ô hạnh phúc chúng ta nay đã được vẹn tròn. Thời gian ơi, hối đời không chết ngất vì tình yêu. Ôi ta đã chung thủy vẹn tròn. Sự hợp nhất đó làm sao ai cản được. Vuốt ve ngọc trên tay yêu thương lắm các ngươi ơi. Ta ôm chặt ngươi vào lòng, cho các ngươi đẹp nhất đêm nay. Chuyện đời đó quên cảnh đắng cay. Xin cho những lần cuối thôi các ngươi đêm nay về tổ. Thỏ thẻ nhẹ nhàng ngọc ơi. Hồng trên tay đôi ngọc về tổ ấm, để đêm nay các ngươi được trọn một đêm tuyệt tình. Nhẹ nhàng như một đêm kỳ diệu. Hãy về đi bỗng đêm không ngăn cách cái ánh sáng như canh hô như hòa vị giữa đất trời. Đôi ngọc đẹp đỏ mơ màng đưa lối, đôi ngọc kia về lên có xây ấp cả đêm nay. Về đi nhé cả một chuyện tuyệt vời thần tiên, trong đêm ánh sáng nổi sáng cho tình yêu đẹp nhất của muôn vật.